Chồng tôi chết rồi, nhưng sau khi chết anh ta không cho tôi dự đám tang và để lại tài sản cho tình yêu đơn phương. Chỉ để lại cho tôi một câu: năm đó lấy thông báo nhập học của em. Anh dùng 40 năm để trả. Anh không nợ em nữa. Tôi quậy phá đám tang, tố cáo sự bất công 40 năm qua, nhưng bị con cái ruồng bỏ. Tình yêu đơn phương của anh ấy là do mẹ xen vào mà phá hỏng. Nếu còn quậy, đừng trách tụi con bỏ mẹ, để mẹ tự sinh tự diệt. Tôi tức điên. Khi mở mắt, tôi đã quay về năm thứ 3. Su Tiểu Lạc, chúng ta sắp cưới. Em còn làm loạn gì nữa? Tiếng trách mắng quen thuộc vang lên, khiến tôi bừng tỉnh. Tôi đã quay về 40 năm trước. Chưa cưới Trương Ngọc Lâm, chưa bị anh ta trộn thông báo. Mọi thứ vẫn còn kịp. Trương Ngọc Lâm vẫn thao thao bất tuyệt. Chỉ là một nồi canh. Em thiếu canh đó mà chết à? Nói rồi anh chỉ coi Như Yên là em gái. Sao lại nghĩ xấu về chúng tôi? Nếu còn làm loạn, hôn lễ này khỏi cần tổ chức. Tôi kìm nén sự phấn khích, lạnh lùng nói: vậy khỏi cưới. Chỉ một câu ngắn, khiến Trương Ngọc Lâm sững sờ. Su Tiểu Lạc, em nói gì? Tôi nói khỏi cưới. Tôi giật lấy bát canh trong tay Trương Ngọc Lâm. Kìm nén ý định giết người, tôi nói: đồ vô dụng, lấy canh của vợ chưa cưới cho người khác. Tôi không thèm lấy anh. Trương Ngọc Lâm siết chặt tay tôi. Su Tiểu Lạc, em nói gì? Tôi không lấy anh, em định lấy ai? Đồ ngốc như em. Em nghĩ mình giỏi như Như Yên, được viện nghiên cứu nhận sao? Anh khuyên em nhận rõ mình. Nếu không sau này cầu anh cưới, anh cũng không lấy em. Tôi giáng một cái tát mạnh vào mặt Trương Ngọc Lâm. Nhìn anh ta chằm chằm nói: Trương Ngọc Lâm, tôi nói cho anh biết, Su Tiểu Lạc này không cần loại người dây dưa với người khác như anh. Không đợi Trương Ngọc Lâm kịp phản ứng, tôi ôm nồi canh bước nhanh rời đi. Kiếp trước, ông tôi để trả ơn cứu mạng chiến hữu, muốn tôi cưới cháu trai chiến hữu, Trương Ngọc Lâm. Bố mẹ tôi không đồng ý. Ông giấu tôi đưa về quê và để lại di nguyện trước khi qua đời, trừ khi tôi tự mình trở về thành phố. Nếu không phải cưới Trương Ngọc Lâm, tôi không muốn bố mẹ trái ý ông. Mang tiếng bất hiếu. Vừa hay tôi học ngành nông nghiệp lúa, ở lại làng vài năm. Cuối cùng khi viện nghiên cứu tuyển dụng, tôi tự tin gửi tài liệu nghiên cứu, nhưng mãi không nhận được thông báo trúng tuyển. Tôi bị sốc nặng, mơ hồ cưới Trương Ngọc Lâm. Tôi lẽ ra đã trở về thành phố, báo hiếu bố mẹ, có sự nghiệp và cuộc sống mới. Nhưng anh ta đã hủy hoại đời tôi, khiến tôi lao lực 40 năm, mắc bệnh nặng, vẫn nói tôi hưởng phúc. Nghĩ đến những điều này, tôi chỉ muốn nghiền nát từng khúc xương của Trương Ngọc Lâm. Tôi vội vã đến trạm xá trong làng, hỏi xem có nhận được thư của viện nghiên cứu. Ông Vương phe phẩy quạt, vậy tay nói sao ai cũng hỏi tôi. Thư của viện nghiên cứu là chuyện vui lớn. Nếu có, tôi sẽ báo cho các cô cậu. Không biết thì cứ chờ đi. Từng người một, tôi nhận thấy điều không đúng, hỏi thêm. Chú Vương nói ai cũng hỏi. Còn ai hỏi nữa? Ông Vương nhìn tôi một cái lạ lẫm. Đùa rằng, còn ai vào đây? Là thằng nhóc họ Trương và Liễu Chi Tình. Liễu Chi Tình, không phải cùng thi với cô sao? Thằng nhóc họ Trương chắc nhớ cô. Nó nói cô về thành phố, sẽ cố gắng theo cô. Nếu cô không về thành phố, sẽ ngay lập tức chuẩn bị đám cưới, cho cô danh phận, lo cho cô. Thằng nhóc tốt. Tôi vô thức siết chặt tay. Trương Ngọc Lâm trước mặt người ngoài, tỏ vẻ tốt đẹp, ai cũng nghĩ anh ta tình cảm với tôi sâu đậm. Vì vậy kiếp trước không ai nghĩ Trương Ngọc Lâm có thể lấy thư thông báo của tôi cho Liễu Như Yên. Nghĩ đến đây, tôi cúi đầu, mắt đỏ hoe. Chú Vương, có thể nhờ chú một việc. Sau này đồ của cháu, đừng để Trương Ngọc Lâm lấy đi. Chú không biết đâu, hôm nay anh ta đòi cướp nồi canh xương gì nấu cho cháu, cho Liễu Như Yên. Nói cô ấy yếu, cần uống canh bồi bổ.
còn nói mạng cháu hèn, cho cháu là phí. Chú Vương nghe vậy, đứng bật dậy, trợn mắt nói gì? Trương Ngọc Lâm nói gì vậy? Đều là con gái, sao nó dám làm vậy? Không được, tôi phải tìm mẹ nó. Nói chuyện, tôi vội kéo chú Vương, giả vờ ấm ức nói không cần đâu. Bác Trương yếu, nếu tức giận thì sao? Anh ta công khai lấy những thứ tôi không biết. Không biết đã cho đi bao nhiêu, nên cháu nhờ chú Vương để ý giúp. Sau này đồ gửi cho cháu. Ngoài cháu ra, đừng đưa ai. Vừa hay, nồi canh này coi như nhờ chú. Chú Vương cười nói yên tâm. Chuyện này để chú lo. Giải quyết xong việc này, tôi về nhà dì. Dì thấy bát canh trống không? Cười nói ăn nhanh vậy. Tôi lắc đầu nói không. Cháu đưa chú Vương rồi. Dì vừa mở miệng, đột nhiên tiếng giận dữ vang lên. Su Tiểu Lạc, ý em là gì? Canh xương sao em đưa chú Vương? Tôi quay lại lạnh nhạt nói. Tôi dùng đồ của tôi mà phải xin phép anh. Dì thắc mắc. Tiểu Lạc, canh này không phải bảo cháu uống với Ngọc Lâm sao? Sao tôi siết chặt tay im lặng, Trương Ngọc Lâm? Sao anh không nói hết? Anh lấy canh của tôi cho Liễu Như Yên uống, miệng nói mạng tôi hèn. Ăn là phí, phải bồi bổ Liễu Như Yên. Đồ nhà tôi, sao anh lấy mà nịnh bợ? Trương Ngọc Lâm hoảng, phản bác ngay nói bậy gì? Ai nói bậy bị trời đánh, không chết tử tế. Tôi liền nói, tiến sát anh ta nói sao? Trước mặt tôi thì nói đầy lời, trước mặt người lớn thì không dám nói. Trương Ngọc Lâm, ông anh cứu ông tôi mạng không sai. Nhưng 3 năm qua, nhà tôi giúp các người nhiều rồi. Cần tiền cho tiền, cần gạo cho gạo. Chú tôi cứu bố anh mất một tay. Ở nghĩa cũng trả xong rồi. Định để đời sau nhà anh lệ thuộc chúng tôi sao? Nói xong, mặt dì và chú thay đổi. Trương Ngọc Lâm thấy vậy, vội nói Su Tiểu Lạc. Em nói bậy gì? Anh và Liễu Như Yên trong sạch. Em đừng đắc ý. Chỉ cần em trượt tuyển dụng của viện nghiên cứu, em không cưới cũng phải cưới. Nói xong, anh ta tức giận bỏ đi. Bị Trương Ngọc Lâm nguyền rủa, mặt chú rất khó coi. Tiểu Lạc, nếu con thật sự không muốn lấy, chú liều mạng này cũng sẽ bảo vệ con. Dì cố nén nước mắt. Con gái ngoan của dì, sao phải chịu khổ vậy? Tôi cảm nhận sự quan tâm của dì, cảm thấy chua xót. Làng tôi đề cao chữ hiếu. Ông mất rồi, nhưng bà còn sống. Bà luôn nghe lời ông. Nếu tôi không lấy, bà làm liều cũng không lạ. Khi đó người làng nói xấu bố mẹ, tôi sao chịu nổi. Tôi lau nước mắt, an ủi không sao đâu. Dì, chú, chỉ cần cháu nhận được thông báo trúng tuyển, người làng cũng chẳng nói gì được. Dì sững sờ, rồi hiểu ra nói nên. Cháu đưa đường cho chú Vương là phong Trương Ngọc Lâm giở trò. Nhưng chuyện này, chuyện lớn thế này, họ có thể làm ra. Tiểu Lạc, giao chú lo. Chú tin con, và sẽ không để ai lấy đi thứ thuộc về con. Tôi gật đầu mạnh. Mấy ngày sau, dì và chú cùng tôi mỗi ngày thay phiên nhau canh gác ở trạm xá, sợ Trương Ngọc Lâm lợi dụng cơ hội. Mấy ngày sau, Trương Ngọc Lâm lại tìm tôi. Tiểu Lạc, anh biết trước đây anh nói quá lời, nhưng anh với Liễu Như Yên thật sự không có gì. Cô ấy sắp về thành phố làm việc trong viện nghiên cứu. Em nói chúng ta cần gì chứ? Anh thật sự chỉ nhờ cô ấy giúp, dạy Tiểu Vân và Tiểu Nguyệt. Em sau này là chị dâu chúng, không thể nhường sao? Tôi bực bội, lạnh lùng nói đừng giả vờ thân thiết. Tôi thà lấy lợn lấy chó không lấy anh.
Trương Ngọc Lâm tức giận nói Xu Tiểu Lạc. Cô ích kỷ như vậy. Sao được viện nghiên cứu nhận? Chờ đấy,